Chương trình Vietface của chúng ta, hôm nay chúng tôi mời được một quý quan khách của Orange County Fire Authority, tức là ông Chief Craig Covey đã đến với đây để trình bày một số vấn đề về cứu hỏa và về sở chữa cháy, sở cứu hỏa của thành phố Garden Grove và cấp quận. Thank you for accepting our invitation today, Chief Covey. Or if I may call you Craig. Please. Our audience would like to get to know you better and your department as well as your services in Garden Grove. Thank you, Mr. Devin. Glad to be here. And so we have some slides to show. Let's show the first one and you can tell us about each one of them. Sure. Vâng, chúng tôi sẽ chiếu một số những hình ảnh để ông Chief Covey có thể hướng dẫn cho quý vị những chương trình tại Garden Grove hiện nay. Vâng, kính mời. So here we have for a program a fire unit, a firefighting unit, your engines. How do we staff our different stations, and how many firemen or paramedics do we have, and how many fire engines do we have? Okay, in Garden Grove, we have 7 fire stations that were former Garden Grove fire stations that we now staff and serve Garden Grove with. In those 7 stations, we have 5 paramedic engines with 4 firefighters on each and 2 truck companies. That's the one with the big ladder on the top, with 4 firefighters and 2 paramedics on each of those as well. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi là Orange County Fire Authority đã có cái hợp đồng với thành phố Garden Grove từ 3 năm trước để cung cấp những dịch vụ cứu hỏa. Không còn cái Fire Department Garden Grove nữa thì ở đó chúng tôi có 4 chiếc xe Paramedic, đã có những viên chức về y tế đó, rồi có 2 chiếc xe lớn thì có thang đó quý vị để lên những cái lầu 2 và những cái tầng lầu cao hơn đó. Thì có 7 cái station, tức là trạm khác nhau xung quanh Garden Grove. But you also serve many other cities in Orange County, correct? That is correct. So the Orange County Fire Authority is a joint powers agreement, and we serve 23 cities in the county and the 2 unincorporated areas. So every city has a member on our board. So Council Member John O'Neill is on our board serving Garden Grove and its fire services. Okay, that's wonderful. Chúng tôi, tức là Orange County Fire Authority, thầu cả thải là 23 thành phố trong quận Cam, và mỗi quận như vậy, mỗi thành phố như vậy thì cử một đại diện. Thì ở Garden Grove, một trong 23 thành phố được phục vụ đó, có ông John O'Neill, cũng là nghị viên thành phố Garden Grove, là ngồi trên cái hội đồng giám sát của Orange County Fire Authority, viết tắt là OCFA, thưa quý vị. And so when we have like a large fire, we can call upon other stations if we need to combine forces, right? That's correct. That's what's the strength of Orange County Fire Authority is it's a regional fire authority. So you have access to all 79 of our fire stations. So if we have a big fire emergency in the city, you have a world of resources available to you, not just firefighters, but bulldozers, helicopters, hand crews, search and rescue teams, hazmat teams. So a very robust program that supports the city. That's good to know. Vâng, OCFA thì phục vụ 23 thành phố với 79 trạm khác nhau, và khi có những cái vụ hỏa hoạn lớn thì chúng tôi có thể phối hợp lại nhiều cái tài lực cũng như nhân lực và các thành phần chữa cháy và có thể dọn dẹp hazmat, những chất độc hại, bài trừ, cũng như là có đánh lửa từ trực thăng và các cung cách khác nữa. Đó là cái lợi mà chúng ta có một cái hợp đồng với OCFA. Vâng. Trên màn hình chúng tôi đang chiếu đó là những các tài lực, tài nguyên mà chúng tôi có để phối hợp chữa cháy, thưa quý vị. So Chief Covey, can you speak to the slide we have on the screen there? Sure. It kind of explains OCFA as a whole. The bigger picture there you saw was how much funds we have, what kind of equipment we have, and then I broke the slide down into Garden Grove specific, and you see how many firefighters are on duty every day, total number of firefighters, and how many calls we run a year. We're running about 15,000 calls a year for the city, roughly 42 calls a day. Wow, that's amazing. Vâng, thưa quý vị, trên màn hình cái chiếu vừa rồi đó là cái liệt kê ra tất cả những cái dịch vụ của OCFA trong quận Orange County và đặc biệt với thành phố Garden Grove, thì quý vị có thể đọc trên màn hình đó. Vâng. Và hàng năm chúng tôi phục vụ trên 15.000 cú gọi, có nghĩa là từ 45 tới 50 cuộc gọi hàng ngày cho 7 cái
cái trạm chữa cháy của Garden Grove. So that's a lot of service calls. Correct. And knock on wood, we've had good luck. Only 2 or 3 major fires that I know of this year. Can you speak to those, please? Yeah, we've had a couple of larger fires. One was that former Marie Callender building on Brookhurst. Unfortunately, the homeless had invaded the place and started a fire. So that is in the middle of going through redevelopment. I believe it's going to be turned into some apartments here soon. But we've had some issues with homeless fires. That would be one example. And then we've had our usual amount of residential structure fires and things like that. We did have a pretty good hazmat fire last year at one of our sites that we're able to mitigate before it became a major incident. Ok, dạ vâng, thưa quý vị, chúng tôi cũng có 1-2 cái vụ hỏa hoạn cũng khá lớn, và một góc đường Brookhurst và Central, cái Marie Callender đó thì đó bị những người vô gia cư họ bất cẩn làm cho cháy, và cái building đó bây giờ đã đập phá xuống rồi và sẽ xây lên những cái chung cư để nhà cửa có thể thêm nhà cửa cho cư dân chúng ta ở trong vùng, thì điều đó cũng tốt. Nhưng mà vấn đề chữa cháy thì cũng đã tốn kém rất là nhiều về nhân lực, nhưng mà không có ai bị thương tích gì cả, chỉ có là phải đập phá bỏ hết và sẽ xây lên những nhà chung cư ở đó. Và những nơi khác thì những căn nhà mà có bị cháy thì chúng tôi cũng đã chữa cháy, và có những cái commercial nữa, những cái business 1-2 chỗ, nhưng mà đã ngăn chặn được và cũng đã bài trừ hết những cái chất độc ở đó rồi. Thành ra đó là những cái tin tức đáng mừng để báo cáo lại cho quý vị. And also we have fire prevention program. I know you spoke to about the lithium battery dangers, and also around 4th of July we have the fireworks safety. Can you give us a summary of that again? So we support what the city council directs, and the city council directs that safe and sane fireworks are legal in Garden Grove. So OCFA supports that with fire inspection booths, and a lot of public safety outreach reference it. Illegal fireworks are still illegal, and that's things that are going to leave the ground and explode. Those provide dangers to people and to structures, so that's why they are illegal in California. Vâng, riêng về những cái pháo bông của quý vị, hàng năm 4th of July hay những dịp khác, Tết mình cũng đốt pháo bông, thì Garden Grove không có cấm những cái pháo bông mà hợp pháp thì được, còn có những cái pháo bông bất hợp pháp thì cấm, là vì những cái pháo bông bất hợp pháp nó bay lên trời, nó bay lên nóc nhà, nó bay vô người làm thương tích và có thể cháy nhà, thì những cái đó cấm mà có thể bị phạt. Còn ngoài ra những pháo bông mà được cho phép thì vẫn sử dụng được, vẫn mua bán, và chúng tôi vẫn tới kiểm tra những cái trạm bán pháo bông để cho nó an toàn cho cư dân. Và vừa rồi 4th of July thì cũng không có vấn đề gì đáng tiếc, thì đó là rất là tốt. And also the lithium battery, can you speak a little bit to that? So lithium-ion batteries are the common batteries used in everything electrical nowadays, whether it's a car, a drone, a tool like a drill, and things like that. While they're great for green energy, they do provide a significant fire hazard in that if they're poorly made, or they're weak, or they're being misused, like left in a charger, they will explode and explode violently, and we are having a lot of fires related to those batteries specifically. Vâng, chúng tôi cũng xin nhắc quý vị cẩn thận với lithium ion battery. Những cái lithium battery đó nó nằm ở trong những cái xe nhỏ, scooter, xe điện, những cái máy móc điện, những các dụng cụ thiết bị mà bây giờ có lithium ion battery đó, cứ quý vị cắm vô chạc lâu quá đó mà quên rút ra đó, nó cũng có thể nóng và phát hỏa, hoặc là kể cả nổ ra, hoặc là nó cũ, nó đã nằm một chỗ lâu ngày để phơi ngoài nắng, hay một số những cái tình trạng không được bảo lưu tốt đó, thì nó có thể bốc cháy và nổ. Tôi đã thấy những hình ảnh đó, và theo cái sự hướng dẫn của hội đồng thành phố thì sở cứu hỏa OCFA họ phải loan các thông tin này với quý đồng hương, cử tri và cư dân trong vùng để mà biết cách để mà sử dụng và bảo vệ những cái trường hợp mà lithium ion battery để không bị bốc cháy hay phát nổ. Vâng. And so what is the best way to dispose of it? If people have it, can they call the fire department and get it disposed? No, you're going to dispose of the way you would dispose of any other hazardous materials, and that's through your service company that provides your trash disposal. They do have hazardous disposal sites that you can drop things like that off at, computers and other things.
Do not put that in your regular trash. Ok, yeah. Với lại căn dặn là quý vị là nếu mà những cái pin lithium ion hay những loại pin khác mà nó nguy hiểm mà không có sử dụng nữa đó thì đừng có quăng ra thùng rác. Và sở cứu hỏa họ cũng chỉ có hướng dẫn cho quý vị là đem tới những cái trạm mà nó nhận những cái pin đó, thì có những cái trạm hoặc là gọi cho cái dịch vụ mà đổ rác đó, Republic Service ở Garden Grove á, là tôi có những cục pin như vậy thì họ sẽ tới họ nhận lấy mà nó an toàn cách tốt nhất. Vâng. Lastly, we have a few minutes. I know you just came back from Lahaina. I have a cousin there and his family. They lost their home. They are in a world of hurt right now, and the president and federal government, as well as the governor of Hawaii, have called up a lot of different fire departments for their voluntary assistance, and you were in part of that group that went over there. Can you speak to your mission when you were there? Sure. OCFA has one of the FEMA national search and rescue teams. There's 28 of them in the country that FEMA and Department of Homeland Security supports. I'm part of that team, but I'm also part of an incident management team that FEMA has. So when the devastating fire happened in Lahaina, they deployed a bunch of teams to go help with finding the folks that passed away, recovery. So when they sent those teams, they sent an incident management team like myself to go over help run that operation to go find those that tragically were lost during that fire. Vâng, thưa quý vị, ông Chief Covey của chúng ta đó cũng nằm trong một cái đội ngũ mà của liên bang, cấp liên bang, tức là nó gọi là FEMA. Quý vị biết là Federal Emergency Management Authority, họ có tới 28 cơ quan, và ở Orange County chúng ta đó, OCFA là một trong 28 cơ quan mà có hợp đồng và có làm việc dưới cái dù của FEMA, Federal Emergency Management Authority. Thì họ đã cử phái đoàn của ông qua bên Lahaina, bên Maui, Hawaii á, quý vị. Sau cái cuộc hỏa hoạn đó thì sau nhiều ngày thì không có những người nào mà đã còn sống sót, thì phải đi tìm những người còn mất tích. Thì đó là một trong những cái nhiệm vụ của phái đoàn của ông từ OCFA đi qua bên đó để hướng dẫn và điều hành quản lý như cái công cuộc mà đi tìm những người thất lạc và giúp trong cái hậu quả của cơn lửa ở Lahaina. Chúng ta cũng chưa quên là rất là còn cần thiết những sự giúp đỡ của quý vị. Nếu quý vị nào có đóng góp cho Red Cross hay những tổ chức thiện nguyện nào đó thì nó cũng còn nhu cầu rất lớn để giúp cho người cư dân ở đó. Vâng. And you were there firsthand. You stayed there many days, and you've seen the devastation. In fact, you have some connection to it. You've seen it before it was devastated. Can you speak to that? So I was engaged there, so I've been there several times, and like we spoke before, I remember what Lahaina used to look like, and unfortunately it doesn't look like that now. I was hesitant to go because I didn't want to see it the way it is now, but with my experience and training, I knew I could go there and help find closure for the families and help find those victims. So it was a very rewarding, although challenging assignment, it was very rewarding. Vâng, thưa quý vị, ông Chief Greg Covey của chúng ta đó, ông cũng đã từng có thân quen và kết hôn ở bên Lahaina, bên Hawaii, nên ông có nhớ những cái kỷ niệm rất là đẹp với thành phố Lahaina trước khi bị tan hoang vì cơn lửa. Thì ông cũng rất là đau lòng, nhưng mà qua để mà đóng góp trong cái công cuộc là đi tìm những người mất tích, thì ông đã kết thúc cái mission đó và trở về lại để báo cáo với chúng ta. So thank you for sharing that experience with us and for your service, not just here but in other places, depending on the demands. And who knows, you might be called upon anytime now. Hopefully not anything serious, but can you give us some guidance, some things you would like our citizens to know and maintain, some preventive measures that we should be taking, not just any time of the year, but throughout the year? So actually, that's a good timed question because it's Fire Prevention Week this week. Many of our fires are preventable. You know, when fires happen is when fire prevention happens, operations starts. That's where we go to work. So, you know, being smart around the house while cooking is very common
fire hazard. Being smart with those batteries, being smart with electricity and things like that, extension cords and things. Those are all very common fire causes. But the most important thing is to make sure you have a working smoke detector so that when a fire happens, if you're asleep, the alarms will alert you and protect you and get you out of the house. Yes, very, very important. Vâng, thưa quý vị, ông trưởng ty cảnh sát Division Chief của Garden Grove, sở cứu hỏa OCFA xin nhắn quý vị là cẩn thận về vấn đề nấu nướng, bếp đốt lửa tại bếp và các nơi trong nhà. Nếu quý vị sử dụng bếp và lửa thì phải cẩn thận. Thứ hai nữa là lúc nào cũng phải có những cái máy mà nó báo động đó. Khi mà có khói hoặc là lửa đó, máy báo động lúc nào cũng phải hoạt động tốt để quý vị biết. Có khi nửa khuya nửa hôm đang ngủ lửa bốc cháy là vì những cái dây điện nó cắm vô chồng chéo nhau, nó rất là nguy hiểm. Thì phải có máy báo động và cẩn thận khi mình câu điện, kéo dây điện nào đó thì đừng có làm cái gì mà nó không đúng với luật, với code thì nó sẽ gây nguy hiểm. Also, your paramedics when they come out, they don't just fight fires. Sometimes they have to save a child from a drowning or break into a house or even pets. You have to rescue dogs and cats too. Can you speak to that? So it's correct. So all firefighters are firefighters first, and then or EMTs at a medical training, because 75% of our calls are medical in nature. So we also have firefighters that are dual trained as paramedics. So it depends on the call that day, that moment is what kind of role they're going to do. If it's medical, delivering babies, heart attacks, strokes, falls, things like that, then they're going to be paramedics. If it's a fire or a traffic accident or a hazardous materials type of incident, then they're going to be firefighters. So they're dual role trained, which gets the most value out of them. Perfect, thank you sir. Vâng, thưa quý vị, những cái cảnh sát cứu hỏa đó họ cũng là những các chuyên viên y tế nữa, paramedic nữa, tức là có khi gặp lửa thì đánh lửa, mà gặp những người cần cứu thương thì phải cứu thương, nhiều trường hợp khác nhau. Heart attack, bị đột quỵ, bị nhồi máu cơ tim, bị ngất xỉu, bị vấp té, bị đụng xe, thương tích, tất cả các việc mà cần cứu thương cũng là cứu hỏa OCFA. Thì họ có nhiều cái nhiệm vụ khác nhau, ít nhất là cứu hỏa và cung cấp những dịch vụ y tế ngay tại hiện trường trước khi đưa vào bệnh viện và được cứu cấp. Thì đấy là OCFA hiện nay có hợp đồng đã được 3 năm và 7 năm sau nữa mới ký lại, tức là mỗi 10 năm mới ký hợp đồng, tới 2030 mới ký lại hợp đồng với OCFA. So I just told our audience that you're still on the contract. It's a good 10-year contract. Correct. And, won't require a review and contracting again until 2030. But in the meantime, they can reach out to you, and I know you get 49 calls a week or a day. That is those numbers are really, really substantial. So we appreciate your service. Yeah, we've been growing about 8% a year on incidents. It's getting busier and busier. So we're prepared to be for it, and we're ready to serve in any way we need. And it's not just the fire side, it's the fire prevention or the community outreach. We have a very robust community outreach program that we're your fire departments. So going to your city events and seeing your firefighters and interacting with them. They're there for you. They'd love to say hi. So don't be afraid to talk to them. Thank you. Chief Covey cũng nhắc quý vị rằng là chúng tôi ở đây để phục vụ quý vị lâu ngày và thường trực, và quý vị biết là mỗi một ngày 40 mấy cuộc gọi là nhiều lắm đó quý vị. Thành ra hàng năm đó ở Garden Grove là tăng cường cái mức độ dịch vụ đó tới là 8% hàng năm, 8%, nhiều lắm đó quý vị. Thì quý vị có thể đến hội đồng thành phố cứ mỗi thứ ba khi chúng tôi họp hội cách mỗi tuần đó, thì có ông Chief Covey, ông đứng thường trực với hội đồng thành phố, và quý vị có thể đến góp ý kiến, đặt câu hỏi vân vân trong 3 phút thời lượng mà thành phố tiếp nhận quý vị. Thành ra đó là hội đồng thành phố. So I told our audience, you there at our council meeting, there we make the public hearing available to all our residents. They can come in, speak their 3 minutes and ask questions or give comments and so on, and say hi to you because you're very friendly. And I want people to get to know our firemen and our chief, and we appreciate your time here today. It's really an honor to be here. Thank you for having me. Thank you. Division Chief
Craig Covey. Xin kính chào quý vị và hẹn quý vị gặp lại lúc khác trong chương trình Vietface của chúng ta và ở bên ngoài thành phố Garden Grove cũng như các thành phố khác của Little Sài Gòn, Nam California. Xin kính chào quý vị. Nếu quý vị thích xem những chương trình này, xin nhấn vào nút subscribe để có được các thông tin và phóng sự mới nhất từ Vietface TV.